Lời Phật dạy cuối năm. Bình an không đến từ mâm cao cổ đầy. Cuối năm rồi, những ngày cuối cùng của một năm cũ đang lặng lẽ trôi qua. Ngoài kia, phố phường bắt đầu rộn ràng hơn, chợ búa đông đúc hơn. Ai cũng tất bật chuẩn bị cho Tết. Người thì lo sắm sửa, người thì lo tiền bạc, người lại lo Tết này có bằng Tết năm ngoái hay không. Nhưng giữa tất cả những bộn bề ấy, nếu có thể dừng lại một chút, ngồi yên một chút, lắng nghe lòng mình một chút, ta sẽ nhận ra rằng điều mà ai cũng đang thật sự mong cầu không hẳn là một cái Tết thật lớn, mà là một cái Tết thật an. Đức Phật từng dạy, khổ không phải vì thiếu, mà vì tâm không biết đủ. Câu nói ấy càng về cuối năm càng đáng để ta suy ngẫm. Bình an không đến từ bên ngoài. Nhiều người nghĩ rằng có tiền rồi sẽ an, có nhà to rồi sẽ an, có mâm cao cổ đầy rồi sẽ an. Nhưng Phật dạy ta rằng bình an không sinh ra từ vật chất. Bình an sinh ra từ tâm đã thôi chạy. Có những gia đình bàn tiệc rất lớn, món ăn rất nhiều, nhưng bữa cơm lại nặng nề. Mỗi người một chiếc điện thoại, mỗi người một nỗi lo riêng. Cũng có những mái nhà đơn sơ, chỉ vài món giản dị, nhưng ánh mắt chan chứa yêu thương, câu chuyện rôm rả và tiếng cười vang lên rất thật. Phật không bảo ta phải nghèo. Phật chỉ nhắc ta đừng để vật chất che mất sự ấm áp của tình người. Cuối năm, nếu còn được trở về nhà, còn được ngồi xuống bên mâm cơm, còn nghe được giọng nói quen thuộc của cha mẹ, còn thấy con cháu quây quần, thì đó đã là phước lớn trong đời. Cuối năm là lúc nhìn lại chính mình. Suốt cả năm, ta đã chạy rất nhiều. Chạy vì cơm áo, chạy vì trách nhiệm, chạy vì kỳ vọng của người khác. Có khi chạy đến mức quên mất mình đang mệt. Đức Phật dạy, người không biết dừng lại sẽ không bao giờ thấy đủ. Cuối năm không phải để so sánh mình với người khác, mà để hỏi lại chính mình. Ta đã sống có bình an chưa? Ta đã thương người đủ chưa? Ta đã đối xử tử tế với chính mình hay chưa? Có những điều trong năm cũ ta đã cố gắng rất nhiều, nhưng kết quả không như mong muốn. Nếu Tết này ta chưa có nhiều tiền, chưa có thành công lớn, xin đừng tự trách mình quá nhiều. Phật dạy rằng chỉ cần còn sống, còn tỉnh thức, thì năm nào cũng có thể là khởi đầu mới. Tết không phải để khoe, mà để trở về. Tết không phải để khoe nhà cao, khoe xe đẹp, khoe con cái giỏi giang. Tết là để trở về với gia đình, trở về với cội nguồn, và quan trọng nhất là trở về với chính tâm mình. Có người cả năm buôn ba nơi đất khách, chỉ mong Tết được về nhà một lần. Có người cả đời lam lũ, chỉ mong còn đủ sức ngồi bên con cháu. Vậy mà đôi khi ta có đủ những điều ấy, lại xem đó là chuyện hiển nhiên. Phật dạy, người biết ơn là người đã bước một nửa con đường đến an lạc. Cuối năm, hãy dành một chút thời gian để biết ơn những điều đang có, biết ơn những người vẫn còn bên cạnh ta, biết ơn chính mình vì đã không bỏ cuộc. Biết đủ, bài học lớn nhất của Phật trong ngày cuối năm. Biết đủ không có nghĩa là dừng cố gắng. Biết đủ là không để lòng mình bị dày vò bởi so sánh. Ta có thể chưa giàu, nhưng nếu tối về ngủ yên, đó đã là phước. Ta có thể chưa thành công lớn, nhưng nếu còn gia đình, còn người thương yêu,
đó đã là may mắn. Đức Phật dạy, biết đủ thì giàu, biết buông thì nhẹ. Cuối năm, hãy buông bớt một chút tham cầu, buông bớt một chút hơn thua, buông bớt những oán giận đã cũ, không phải để thua người khác, mà để thắng chính mình. Tha thứ, món quà quý nhất cuối năm. Có những tổn thương trong năm cũ ta đã mang theo rất lâu. Có những lời nói, những hành động của người khác đã làm ta buồn, ta đau. Nhưng Phật dạy, tha thứ không phải vì người khác xứng đáng, mà vì lòng ta xứng đáng được bình yên. Cuối năm, nếu có thể tha thứ cho ai đó một chút, xin hãy làm. Nếu có thể nhẹ lòng với chính mình, xin đừng chần chừ. Không phải để quên, mà để lòng được nhẹ. Tết an hay không là do tâm mình. Tết có thể rất đông, nhưng lòng vẫn cô đơn. Tết có thể rất đơn giản, nhưng tâm lại rất ấm. Phật dạy rằng, tâm an thì cảnh an. Nếu tâm ta an, dù mâm cơm đơn sơ, xuân vẫn về. Nếu tâm ta bất an, dù vật chất đủ đầy, lòng vẫn trống rỗng. Lời chúc cuối năm từ lời Phật dạy trước thềm năm mới. Xin chúc bà con một cái Tết không nặng nề lo nghĩ, không áp lực hơn thua, không mệt vì chạy theo hình thức. Chúc cho mỗi mái nhà đều có sự ấm áp, mỗi bữa cơm đều có tiếng cười, mỗi người đều mang theo một tâm lành để bước sang năm mới. Nếu năm cũ còn nhiều điều chưa trọn vẹn, xin đừng buồn. Chỉ cần lòng còn thiện, tâm còn sáng, thì năm mới vẫn còn rất nhiều hy vọng. Nguyện cho tất cả chúng sinh bớt khổ vì tham cầu, bớt đau vì chấp trước, và sống chậm lại để thương nhau nhiều hơn. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Lời cảm ơn chân thành từ tâm an Phật ngôn. Chúng tôi xin gửi lời tri ân sâu sắc đến quý vị đã dành thời gian quý báu để theo dõi và ủng hộ kênh Tâm An Phật ngôn. Sự quan tâm và đồng hành của quý vị chính là nguồn động viên to lớn, giúp chúng tôi không ngừng nỗ lực mang đến những bài giảng Phật Pháp đầy ý nghĩa, góp phần nâng cao đời sống theo lời dạy của Phật. Sự quan tâm và đồng hành của quý vị chính là nguồn động viên to lớn, giúp chúng tôi không ngừng nỗ lực mang đến những bài giảng Phật Pháp đầy ý nghĩa, góp phần nâng cao đời sống theo lời dạy của Phật. Để không bỏ lỡ những video mới nhất, xin quý vị vui lòng đăng ký kênh và nhấn chuông thông báo. Điều này sẽ giúp quý vị dễ dàng cập nhật những nội dung hữu ích về giáo lý nhà Phật, những bài học sâu sắc về cuộc sống, giúp tâm an, trí sáng và lòng từ bi ngày càng rộng mở. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.